trong những địa danh nổi tiếng và khó hiểu nhất có mặt trên trái đất của chúng ta. Tại sa mạc của Peru, khu vực giữa thung lũng Inca và thung lũng Nazca tồn tại một quần thể những hình vẽ kỳ lạ được gọi là những đường Nazca, Nazca Lines. Những hình vẽ này được cho là được tạo ra bởi nền văn minh Nazca. Nền văn minh này phát triển cực thịnh vào khoảng những năm 200 trước công nguyên, nhưng cho đến năm 650 sau công nguyên, toàn bộ nền văn minh này đã sụp đổ. Và cũng như sự sụp đổ của nền văn minh này, kể từ khi được phát hiện vào năm 1927, những hình vẽ trên cao nguyên Nazca vẫn là một bí ẩn chưa có lời giải cho đến ngày nay. Thành phố nhỏ Nazca nằm ở phía nam Peru, cách thủ đô Lima khoảng 400 km, là nơi du khách đổ về để tìm kiếm câu trả lời cho những bí mật của nền văn minh cổ đại Nazca lừng lẫy tồn tại cách đây hơn 2.000 năm. Những năm 1920, khi các chuyến bay thương mại bắt đầu bay ngang qua sa mạc Peru, con người đã kinh ngạc khi phát hiện ra rất nhiều hình vẽ có kích thước khổng lồ được khắc trên bề mặt cao nguyên Nazca. Có khoảng hơn 300 bức được phát hiện cho tới ngày nay. Chúng tạo nên một vườn hình học khó hiểu với những hình dáng khác nhau. Những đường Nazca nằm trong khu vực dài 37 dặm, rộng 15 dặm. Những hình vẽ tại cao nguyên Nazca được chia thành hai loại, là những hình mô phỏng sinh học và những nét chạm hình học. Những hình mô phỏng sinh học là những hình ảnh được vẽ mô phỏng loài vật hoặc cây cối, có đến 70 hình thuộc loại này. Hình vẽ mô phỏng sinh học lớn nhất rộng 660 feet, tương đương 201 m. Trong những hình vẽ này có hình ảnh về loài nhện, chim, cây cối, hoa và cả hình ảnh của con người. Những nét chạm hình học bao gồm những đường thẳng, những hình xoắn ốc, tam giác, hình thang. Đường thẳng dài nhất trong những nét chạm ở cao nguyên Nazca dài đến 9 dặm. Trong gần 2.000 năm liên tục, họ đã vẽ trên mặt đất khô cằn hàng ngàn số liệu và đường nét với hình ảnh phóng to, đạt độ chính xác hình học vượt trội, biến nơi này thành một vùng đất mang tính biểu tượng cao. Tạo thành và tồn tại. Những nhà khảo cổ học tin rằng những người Nazca cổ đã tạo nên những hình vẽ này bằng cách cạo bỏ lớp oxit sắt đỏ bao phủ trên bề mặt đất tại cao nguyên Nazca. Nhờ đó, lớp cát trắng bên dưới lộ ra và tạo nên những hình ảnh mà chúng ta thấy ngày nay. Khu vực cao nguyên Nazca sở hữu khí hậu khô, lặng gió và hoàn toàn biệt lập. Do đó, những hình vẽ tại đây có thể tồn tại suốt 2.000 năm trong lịch sử trái đất mà không hề bị tổn hại. Tuy nhiên, các nhà khảo cổ học vẫn chưa thể trả lời được rằng tại sao những người Nazca cổ lại có thể tạo ra những hình vẽ khổng lồ chỉ có thể quan sát từ trên bầu trời như vậy. Và làm cách nào để họ có thể quan sát được những hình vẽ này khi mà kỹ thuật bay vẫn chưa được phát triển. Nhiều nhà khảo cổ học tin rằng những người Nazca cổ đã đạt được trình độ kỹ thuật trắc địa đỉnh cao đến mức có thể đo đạc, tính toán và vẽ ra những hình vẽ này ngay ở dưới mặt đất một cách chính xác. Trong khi đó, một vài người lại không tin tưởng vào giả thiết này. Họ cho rằng những hình vẽ này không thể được tạo ra mà không có những phi công bay lượn quan sát trên bầu trời. Một nhà nghiên cứu tên là Jim Goodman còn quả quyết rằng những người Nazca cổ đã tạo ra được những khinh khí cầu để bay lên bầu trời, phục vụ việc tạo nên những hình vẽ này cũng như thưởng ngoạn những hình ảnh ấy từ trên không. Trải qua biết bao năm trời, những câu hỏi này vẫn đã, đang và sẽ còn gây tranh cãi trong giới nghiên cứu. Những giả thiết. Sự bí ẩn của những hình vẽ trên cao nguyên Nazca không chỉ dừng lại ở đó. Ngay cả ý nghĩa, mục đích tạo ra những hình vẽ Nazca cũng là một bí ẩn không có lời đáp. Và cũng chính sự bí ẩn này đã mang lại danh tiếng cho Nazca. Có rất nhiều giả thiết được đặt ra để giải thích về sự tồn tại của những hình vẽ này. Tuy nhiên, chỉ có hai giả thiết được nhiều người tin tưởng và ủng hộ nhất. Một trong những giả thiết đơn giản nhất đó là những hình vẽ Nazca là những biểu tượng liên quan đến tôn giáo trong thời kỳ này tại Nazca. Những người Nazca có thể đã vẽ những hình ảnh này để tặng cho vị thần linh thiêng của họ, và do đó, những hình vẽ này phải có kích thước thật lớn để những vị thần có thể quan sát từ trên thiên đường. Cũng liên quan đến tôn giáo, những hình vẽ Nazca là những bảng chỉ đường, những lối đi trong một nghi lễ của người cổ đại. Và một giả thiết khác đã từng được series tài liệu Ancient Alien đề cập đến, đó là khu vực cao nguyên Nazca là một bãi đáp dành cho những phi thuyền của một nền văn minh cực kỳ phát triển nào đó.
bởi vì có những dãy núi bị cắt phẳng, hình thành nên những hình dạng trông rất giống với sân bay hiện đại ngày nay. Khó có thể nói rằng các hình vẽ này là do tự nhiên tạo ra. Các đường thẳng kia làm cho chúng ta liên tưởng đó là những đường băng sân bay được tạo ra để các vật thể bay có thể hạ cánh. Ngoài ra, có đường bay chạy đến một gò đất cao. Đường băng này được thiết kế hoàn hảo với bề mặt phẳng và nhẵn, không có bất cứ vật cản nào, khiến người ta có cảm giác đường băng này được thiết kế cho các tàu lượn không có động cơ. Không tìm thấy bất kỳ công cụ hay thiết bị xây dựng nào, cũng như phần đất đá phần đỉnh đã bị cắt đi của các ngọn núi ấy ở bất kỳ đâu trong sa mạc Nazca. Nếu các đường thẳng này là những đường băng, vậy phải chăng người Nazca đã từng sử dụng những vật thể bay để di chuyển trong quá khứ? Cho đến nay, vẫn không tìm được bằng chứng về các vật thể bay của người Nazca cổ đại. Những hình vẽ về nhện mới thật sự làm đau đầu các nhà nghiên cứu. Theo những nhà côn trùng học, con nhện được vẽ là một chi thuộc họ Riccinulae, một trong những loài nhện hiếm hoi trên thế giới. Chúng không phải có nguồn gốc từ Peru, mà ở cách nơi này 1.500 km, tận sâu trong rừng Amazon. Loài nhện này có cơ quan sinh sản nằm dưới một chân của nhện, nhưng chỉ có thể nhìn thấy dưới kính hiển vi. Vậy câu hỏi được đặt ra là tại sao người cổ xưa lại có thể vẽ một cách chi tiết như vậy? Những giả thiết vẫn sẽ còn được đặt ra, và những nghiên cứu vẫn sẽ còn được tiếp tục để trả lời câu hỏi tại sao và bằng cách nào mà những hình vẽ Nazca được tạo ra. Thật khó để có thể kết thúc video về một bí ẩn như thế này bằng một lời khẳng định rõ ràng. Tại sao kích thước của những hình vẽ lại lớn đến vậy? Những người cổ đại đã sử dụng kỹ thuật địa chất tốt đến mức có thể tạo ra những hình vẽ ngay trên mặt đất hay sao? Hoặc đã có những phi hành gia ngoài trái đất viếng thăm nền văn minh Nazca và trao cho họ công nghệ để thực hiện những điều không tưởng này? Nếu thực sự đã tồn tại những người ngoài trái đất tại đây, họ có phải những người đã khiến nền văn minh Nazca biến mất? Các bạn đang xem video trên kênh Sinh Lê. Nếu muốn, các bạn hãy nhấn nút đăng ký để ủng hộ kênh và nhấn nút chuông bên cạnh để được thông báo từ những video mới nhất. Xin cảm ơn.